Theo thống kê, số lượng người dùng ô tô đang tăng mạnh theo từng năm. Dự đoán trong tương lai, con số này sẽ không ngừng gia tăng. Nên việc lựa chọn nghề sửa chữa ô tô là một trong những sự lựa chọn thông minh để đáp ứng được nhu cầu mở rộng của thị trường. Nên hiện nay, việc lựa chọn nghề sửa chữa ô tô là một trong những sự lựa chọn thông minh để đáp ứng được nhu cầu mở rộng của thị trường. Tuy nhiên, học nghề sửa chữa ô tô khó, khá đòi hỏi sự khéo léo, kiên trì và yêu thích công việc. Đồng thời, người học nghề sửa chữa ô tô cũng cần tìm cho mình một nơi đào tạo uy tín và chất lượng tốt nhất. Trung tâm hướng nghiệp dạy nghề Thanh Xuân 83 Triều Khúc với danh tiếng gần 30 năm kinh nghiệm trong giảng dạy và đào tạo nghề, cam kết đào tạo các học viên học từ cơ bản đến chuyên sâu, giúp các học viên thành nghề và có việc làm sau khi ra trường. Học phí nghề sửa chữa ô tô tại dạy nghề Thanh Xuân là bao nhiêu? Học phí học nghề sửa chữa ô tô đối với từng khóa học như sau. 1. Khóa học điện, máy gầm và điều hòa ô tô, cả khóa học từ cơ bản đến chuyên sâu. Thời gian học là 12 tháng. Học phí cho cả khóa học là 21.650.000. 2. Khóa học máy gầm, học từ cơ bản đến chuyên sâu. Thời gian học là 8 tháng. Học phí cho cả khóa học là 18.650.000. 3. Khóa học điện cộng điều hòa ô tô, học từ cơ bản đến chuyên sâu. Thời gian học là 8 tháng. Học phí cho cả khóa học là 18.650.000. 4. Khóa học máy gầm, học từ cơ bản đến chuyên sâu. Thời gian học là 6 tháng. Học phí cho cả khóa học là 16.650.000. 5. Khóa học sửa chữa điện ô tô, học từ cơ bản đến chuyên sâu. Thời gian học là 6 tháng. Học phí cho cả khóa học là 16.650.000. 6. Khóa học điều hòa ô tô, học từ cơ bản đến chuyên sâu. Thời gian học là 6 tháng. Học phí cho cả khóa học là 16.650.000. 7. Khóa học nội thất ô tô, học từ cơ bản đến chuyên sâu. Thời gian học là 6 tháng. Học phí cho cả khóa học là 16.650.000. Hoàn thành học phí trong một tuần sau khi nhập học được giảm 650.000 đồng. Lịch học từ thứ 2 đến thứ 6 hàng tuần. Sáng học từ 8 giờ đến 11 giờ 30, chiều học từ 13 giờ 30 đến 17 giờ. Học viên có nhu cầu nhập học, hãy liên hệ trực tiếp với văn phòng tuyển sinh của trường dạy nghề Thanh Xuân, có địa chỉ duy nhất tại số 83 phố Triều Khúc, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội. Hotline 0901 778 998 và 0972